Thưa bà con, mấy tháng nay trời Đông Âu coi bộ không yên. Từ đầu tháng 9 trở lại đây, bầu trời nơi đó bị khuấy đục như ao cá gặp bão. Nước Nga, vốn nổi tiếng là tay lão luyện trong trò thả thính chính trị, nay lại thò tay khuấy mặt nước, khi cho hàng loạt chiếc máy bay không người lái UAV lén lút luồn sâu vào không phận các nước NATO như Ba Lan, Romania và cả Estonia nữa. Đêm 9 tháng 9, dư luận quốc tế coi như bị sét đánh giữa trời quang khi tới 19-23 chiếc UAV được xác định xuất phát từ đất Nga bỗng xé gió bay vào không phận Ba Lan suốt 7 tiếng đồng hồ liền. Cái kiểu bay dai dẳng như đàn muỗi mùa nước nổi khiến không chỉ Ba Lan mà cả lực lượng NATO ở Đông Âu phải bật dậy giữa đêm, mở radar bấm còi, rút tên lửa, thậm chí đóng cửa tạm sân bay chính ở Warsaw. Vậy mà bắn hạ được chỉ một mớ nhỏ, còn lại thì tôm chui lưới, cá lặn sông sâu, hoặc quay đầu, hoặc mất hút khỏi radar. Cái cảnh ấy phơi ra một điều đáng sợ, phòng không NATO tưởng là tường thành thép, hóa ra vẫn còn những lỗ thủng to như miệng lu. Chưa dừng lại, ngày 13 tháng 9, tới lượt Romania hú còi đỏ khi phát hiện UAV nghi của Nga lén lút lọt sâu vào vùng trời, đúng lúc Moscow đang tập trung đánh hạ tầng Ukraine gần biên giới. Để đáp trả, Romania điều ngay 2 chiếc F-16 ra truy đuổi, bay đuổi nhau trên trời suốt gần 1 tiếng đồng hồ. Còn hệ thống phòng không biên giới thì sáng đèn cả ngày lẫn đêm như hội làng. Cùng lúc đó, Estonia cũng bốc hỏa khi tổ 3 chiếc MiG-31 của Nga ngang nhiên bay vào vùng trời nước mình tới 12 phút. Một kiểu trâu lội ruộng người ta chưa từng có. Estonia liền dỡ điều 4 của NATO ra, kêu gọi họp khẩn hàm ý rằng ai trong làng cũng phải sẵn sàng vác chĩa nếu trâu điên còn phá rào. Từ đó, khắp châu Âu cứ thi thoảng lại thấy bay quanh sân bay, nhà máy điện hay cơ sở quân sự. Nga bị nghi là chủ mưu, nhưng lại chó bay chó biến như kẻ vừa ăn vụng vừa trùi mép. Theo hãng tin AP, ngày 4 tháng 10, sân bay Munich, vốn nhộn nhịp như chợ đầu mối, phải đóng cửa suốt 24 giờ vì vật thể lạ bay, làm khổ sở hơn 6.500 hành khách. Rồi ngày 22 tháng 9, sân bay Copenhagen, Đan Mạch cũng tắt đường trên trời. Còn Oslo, Na Uy thì náo loạn tối hôm đó vì UAV xuất hiện. Đến nay, chưa ai xác định được chúng từ đâu bay tới, nhưng Thủ tướng Đan Mạch bảo không thể loại trừ bàn tay Nga. Rồi đến 13 tháng 10, ông Thomas Arankin, giám đốc tình báo quốc phòng Đan Mạch, còn tố đích danh tàu chiến Nga nhiều lần bật đèn pha, trỏ mũi súng, áp sát nguy hiểm. Còn bên kia, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, ông Dmitry Medvedev, thì phản pháo ngay, Nga không rảnh để giỡn kiểu đó đâu. Ông Medvedev viết trên Telegram rằng những người cảm tình với Nga ở châu Âu sẽ chẳng ngu gì mà lộ mặt. Và bóng gió rằng người châu Âu giờ đang run như cá nằm trên thớt, thấy mùi khói chiến tranh mà toát mồ hôi. Nếu nhìn cho kỹ, thì cái chuyện Nga dùng UAV để trêu người NATO chẳng khác nào ngư phủ thả lưới thử dòng, vừa dò nước, vừa thử sức đàn cá. Nhưng điều bà con từng hỏi là Nga đào đâu ra nhiều UAV dữ vậy? Và tại sao lại chọn lúc này mà khiêu khích? Giờ ta rẽ dòng phân tích cho rõ từng khúc. Trước hết, phải nói thẳng, trong cuộc chiến Nga-Ukraine, UAV giống như lưỡi câu bén mà Nga giấu trong túi áo. Chúng giúp Moscow đánh xa đánh chính xác và không hao xương lính. Những loại như Monija hay là Lancet có thể tấn công mục tiêu ở tận 70 đến 110 km, một cự ly mà pháo binh truyền thống còn phải ngó. UAV trinh sát như Orlan 10 lại những con diều lơ lửng đầu ruộng, truyền hình ảnh tức thời về cho pháo binh Nga bắn đầu chúng đó. Nhờ mấy con chim sắt này mà Nga giảm được hao phí đạn, lại bóc trần nhiều vị trí bí mật của Ukraine. Thậm chí, Nga còn nhồi thêm trí tuệ nhân tạo hoặc máy để UAV bay tự chủ hơn, né được gây nhiễu điện tử, coi như cá lội giữa lưới mà không mắc. Dù bị Ukraine phản đòn bằng đủ loại hệ thống phòng không, Nga vẫn cho UAV bay như đàn ong vỡ tổ, kết hợp cùng tên lửa, khiến đối phương vừa mệt vừa tốn. Hệ thống tiếp tế của Kiev bị đứt gãy liên tục, cứ vá bên này, rách bên kia, như vá lưới mùa gió chướng. Nói gì thì nói, UAV đang là thứ vũ khí dân gian hiện đại, làm thay đổi luật chơi trên chiến trường. Và Nga, với sự giúp sức của người bạn khổng lồ phương Đông, Trung Quốc, đã biến món này thành bữa bối. Theo Reuters, từ quý 2 năm ngoái, các kỹ sư UAV Trung Quốc đã qua lại liên tục với nhà máy IMZ Kupol, nơi Nga sản xuất vũ khí.
Họ không chỉ sang tư vấn, mà còn bắt tay chế tạo, thử nghiệm tận nơi. Cái bắt tay này không còn là buôn bán lặt vặt, mà là gom rơm dựng nhà, gắn bó tới mức chia sẻ nhân sự, chuyển cả vật tư qua Nga. Các lô hàng UAV tấn công do Trung Quốc sản xuất, đặc biệt từ hãng Sichuan AI Aviation Technology, được chuyển sang thông qua công ty quốc phòng Nga TSK Vector, vốn đang bị Mỹ và EU trừng phạt. Nhờ vậy, Nga có thể sản xuất hàng loạt UAV tầm xa kiểu Gavia, dựa trên mẫu Shahid của Iran, có thể bay tự động và bổ nhào phá mục tiêu chính xác như cắt lúa bằng máy gặt. Tình báo Ukraine ước tính Nga giờ tung ra khoảng 500 UAV tấn công tầm xa mỗi tháng. Đủ. Cứ thế, họ khiến Ukraine tốn đạn phòng không, cháy radar và rối ren khắp chuỗi hậu cần. Cái giá phải trả cho Kiev nặng như gánh rơm ướt, trong khi Nga chỉ tốn ít mồi câu. Tóm lại, Trung Quốc đang là người giữ lò nung cho Nga, tiếp sức để Moscow duy trì năng lực UAV và thực hiện những cuộc tập kích liên hoàn. Vậy tại sao lại chọn UAV để khiêu khích châu Âu? Câu trả lời đơn giản thôi. Thưa bà con, UAV rẻ, lại dễ chối. Một khi bị phát hiện, Nga có thể nói hỏng phải tôi, vì không ai chứng minh được chúng từ đâu bay tới. Giống như thả một con cá rô ra ruộng, lát nữa thấy mất gì cá, ai mà bắt lên được. Nói cách khác, UAV chính là đòn thử nước của Nga. Nếu không ai dám phản ứng mạnh, thì Moscow biết đường bơi tiếp. Còn nếu bị phản công dữ, họ có thể rút lui và nói rằng tôi chỉ vô tình thôi. Cá lội nước đục, ai là người thả câu? Thưa bà con, chuyện UAV Nga bay lén vào trời NATO có vậy mà không đơn giản. Nó giống như cảnh ruộng nước lặng bỗng nổi bọt. Cá chưa thấy, mà người đã biết có tay thả mồi. Nga chọn UAV vì nó rẻ, dễ giấu tay, mà lại gây sợ. Một con UAV Lancet chỉ tốn vài ngàn đô, trong khi NATO phải tốn cả triệu đô để phóng một quả tên lửa đánh chặn. Giống như xách rổ đá chọi vào tổ ông đang nhiều hơn số đá còn lại. Nga biết điều đó. Họ hiểu rõ NATO bây giờ như nhà có hai người cãi nhau. Mỹ thì đang bận chăn trâu ở Trung Đông, còn châu Âu thì lo gặt mùa khô ở Ukraine. Nếu đụng nhẹ một cái, cả hai sẽ lúng túng không biết có nên đánh trả hay không. Mà thật vậy, phản ứng của NATO từ tháng đến giờ cứ như đám ruộng chờ mưa. Nước thì đục, cá thì quẩy, nhưng không ai dám nhảy xuống bắt. Ba Lan, Romania, Estonia, ba nước nằm sát đất Nga, đều than phiền báo động họp khẩn, nhưng không ai dám nổ súng trực tiếp vào lãnh thổ Nga. Họ biết, chỉ cần một quả tên lửa bay lạc qua biên giới, thì chiến tranh thế giới thứ ba có thể ló đầu. Thế nên, thay vì đánh, NATO chọn cách bắn tin. Các quan chức quốc phòng thì tuyên bố chúng tôi sẽ bảo vệ từng tấc đất của liên minh. Còn Mỹ thì gửi thêm vài khẩu Patriot, như gửi mấy cái nón lá chống mưa trong cơn bão. Nhưng đằng sau đó, Nga đang cười thầm. Họ đâu cần thắng ngay. Chỉ cần gieo vào đầu dân châu Âu cảm giác rằng trời không còn yên, radar không còn tin cậy là đã đạt được mục tiêu. Người Nga giỏi trò này lắm. Họ thường dùng chiến tranh tâm lý để làm đối phương rối não trước khi rối tay. UAV chính là đàn muỗi của chiến tranh tâm lý. Nhỏ, rẻ, bay dai, khiến NATO mất ngủ mà không có ai để đánh. Nếu để ý kỹ, bà con sẽ thấy từ đầu 2024, Nga đã thay đổi chiến thuật. Họ không ồn ào đòi chiếm thêm đất như trước, mà chuyển qua làm mọi đối thủ, từ Ukraine cho tới châu Âu. Giống như người nông dân không cần đánh cá liền, chỉ cần quậy bùn cho cá mệt, rồi lát xuống lưới cũng dễ hơn. Mỗi chiếc UAV lọt vào trời Ba Lan hay Romania là một cú thử tim của NATO. Nga muốn xem phản ứng ra sao, có mạnh không, có đoàn kết không, và cái họ thấy là sự chia rẽ. Pháp và Đức thì muốn giữ hòa khí, trong khi Ba Lan và Estonia lại hô đánh trả. Còn Mỹ thì đang mãi nhìn sang Trung Đông, nơi Iran và Israel liên tục xô đẩy, còn giá dầu thì nhảy múa như lửa trên mặt nước. Cái thời điểm Nga chọn để trêu NATO, ngay khi Mỹ đang dính líu ở Gaza, Iran, thật sự không phải ngẫu nhiên. Đó là chiến thuật nước đục thả câu cổ điển của người Nga. Khi ao nhà người ta đang quỵ, thả thêm ít bùn nữa, có chừng cá trôi qua ao mình. Đang ngoài lửa cũng mất công. Để hiểu rõ hơn,
Ta phải nhớ lại vụ tên lửa lạc vào Ba Lan hồi năm 2022. Khi ấy, một quả đạn được cho là của Ukraine rơi vào làng Revrodau, giết chết 2 dân thường. Cả thế giới nín thở tưởng sắp toang. Nhưng rồi mọi chuyện chim phu. Nga học rất nhanh bài đó. Giờ họ hiểu chỉ cần tạo vài vụ lơ lửng không ai chết, không ai dám đổ lỗi, là có thể khiến NATO tốn sức đối phó, tốn tiền phòng thủ, tốn uy tín chính trị. Thế nên UAV Nga bây giờ không chỉ bay để đánh, mà bay để tạo hiệu ứng. Mỗi khi radar NATO hú còi, Moscow lại có một điểm cộng trong trò chơi tâm lý. Bởi đối với ông Putin, chiến tranh hiện nay không chỉ là trên đất Ukraine, mà là cuộc thi ai chịu đựng lâu hơn. Ông ta tin rằng dân châu Âu sẽ mỏi mệt trước dân Nga, bởi giá năng lượng, giá xăng, giá thực phẩm cứ leo thang. Và thật, nhìn qua mùa đông năm ngoái, châu Âu run vì lạnh, run vì thiếu khí đốt. Còn Nga thì bán dầu cho Trung Quốc, Ấn Độ, kiếm tiền như người ta hốt lúa sau mùa. NATO trong thế ngồi trên đống rơm. NATO giờ như người ngồi trên đống rơm khô mà có tàn lửa rơi xuống. Không phản ứng cháy mà phản ứng cũng cháy. Mỹ thì nói cứng, nhưng trong bụng biết rõ nếu bắn trả Nga chỉ vì UAV, chiến tranh có thể lan tới Berlin hay Warsaw trong nháy mắt. Thế là họ chọn cách họp, ra tuyên bố, tăng cường giám sát, nhưng tuyệt nhiên không vượt làn ranh đỏ. Với Nga, đó chính là điều mong muốn. Vì chỉ cần NATO chần chừ, là thế giới sẽ nhìn họ như một khối yếu đi. Cái uy của người giữ trật tự phương Tây sức mẻ từng ngày. Còn Nga thì càng lúc càng giống kẻ dám đánh vào mặt nhưng vẫn cười. Những nhà phân tích ở Bruxelles ví tình hình hiện nay như cảnh nước đang sôi mà chưa trào. Mỗi vụ UAV, mỗi lần vi phạm không phận, là thêm một viên đá ném vào mặt hồ sóng nhỏ nhưng lan xa. Và đến một lúc nào đó, chỉ cần một tai nạn nhỏ, một UAV rơi trúng dân thường, hay một quả đạn bị hiểu lầm, thì nước sôi sẽ trào. Lịch sử vẫn còn tiếng vọng. Lịch sử đã từng chứng minh chiến tranh lớn thường nổ ra từ những chuyện nhỏ. Như hồi 1914, chỉ vì một vụ ám sát ở Sarajevo mà cả châu Âu bốc cháy. Hôm nay, nếu một chiếc UAV của Nga bay nhầm qua Warsaw hoặc bị bắn rơi trên đất NATO, ai dám chắc lịch sử không lặp lại. Châu Âu hiểu điều đó, nhưng dường như không ai có lối ra. Họ sợ chiến tranh, nhưng cũng sợ mất mặt. Còn Nga thì tận dụng từng khe sợ hãi ấy, như người nông dân cắm câu giữa đêm, biết cá sẽ cắn vì đói. Nước đột chưa kịp lắng. Nhưng toàn cục, có thể nói Nga đang chơi ván bài dài hơi, còn NATO đang bị kéo vào thế phòng thủ bị động. Cả hai bên đều biết, nếu nổ súng trực tiếp, thế giới sẽ bước qua ngưỡng không thể quay lại. Nhưng nếu tiếp tục thế này, chiến tranh lạnh phiên bản mới đang thành hình, không phải bằng xe tăng, mà bằng những điều nhỏ bé, không tiếng nổ, chỉ có tiếng ù ù trên trời đêm. Những con UAV đó đôi khi chỉ là kim loại và cánh quạt, nhưng chứa đựng trong nó cả nỗi lo nỗi sợ và cả trò đùa chính trị của thế kỷ 21. Và cũng như ao rượu mùa mưa, khi nước còn đục, cá vẫn chưa yên. Mỗi lần có tiếng động, cá đàn lại lặn sâu hơn. Trong cuộc chơi này, ai biết được người thả câu